Đây là câu chuyện về đỉnh Everest và những chiếc trực thăng. Có bao giờ bạn ngồi xem phim hành động thấy trực thăng cứu hộ bay vèo vèo trên phố, rồi tự hỏi tại sao trên Everest người ta lại phải bỏ mặc nhau trong tuyết lạnh hoặc phải dùng sức kéo lê từng chút một? Tại sao không có một dàn siêu trực thăng túc trực ở trên đó, hễ ai hụt hơi là bay bốc lên về? Sự thật là từ độ cao 8.000m trở lên, mọi quy luật thông thường của thế giới này đều sẽ bị bẻ gãy. Đó không phải là nơi dành cho máy móc, thậm chí cũng chẳng phải là nơi dành cho sự sống. Đây là câu chuyện về cuộc chiến không cân sức giữa những cánh quạt thép và Everest đòng đảnh, để thấy rằng việc đưa một chiếc trực thăng lên đó không khác gì một nhiệm vụ bất khả thi cả. Tại sao và tại sao? Đầu tiên thì chúng ta phải nói về cái thứ mà chúng ta hít thở hàng ngày nhưng chẳng bao giờ để ý, đó là không khí. Bạn cứ tưởng tượng không khí giống như một loại dung dịch bao quanh mình. Trực thăng bay được là nhờ nó tựa vào không khí để đẩy mình lên. Nhưng càng leo lên Everest thì cái điểm tựa ấy càng trở nên mong manh như sương khói. Ở đỉnh núi cao nhất thế giới này, mật độ không khí chỉ còn bằng khoảng 1/3 so với mặt đất. Điều này tạo ra một bi kịch vật lý cho mọi chiếc máy bay. Khi cánh quạt quay, nó cố gắng vơ vét những phân tử không khí ít ỏi để tạo ra lực nâng. Nhưng ở độ cao đó, cánh quạt cứ thế chém vào khoảng không vô định. Nó giống như việc bạn cố gắng chèo thuyền, nhưng thay vì chèo dưới nước, bạn lại chèo trong một cái bể đầy bọt xà phòng hay là khói. Bạn có quạt tay điên cuồng đến thế nào thì chiếc thuyền cũng không nhích đi được bao nhiêu. Để bù đắp cho sự thiếu hụt này, động cơ phải quay cánh quạt với tốc độ kinh hồn bạt vía. Thế nhưng đời không phải là mơ, nếu quay quá nhanh, đầu cánh quạt sẽ chạm tới ngưỡng tốc độ âm thanh, tạo ra những sóng chấn động cực mạnh, khiến máy bay rung lắc dữ dội rồi gãy nát ngay trên không trung trước khi kịp chạm tới nạn nhân. Sự liên kết giữa không khí và lực nâng là một sợi dây sinh mệnh. Khi sợi dây đó bị kéo giãn ở một mức độ rất lớn, ở độ cao hơn 8.000m, gần 9.000m như vậy, thì chiếc trực thăng chẳng khác gì một hòn đá có gắn thêm cánh quạt đồ chơi. Phi công dù có tài ba đến đâu cũng phải đối mặt với một thực tế phũ phàng là máy bay của họ đơn giản là không có đất để diễn. Chính sự loãng đến nghẹt thở này là rào cản đầu tiên và cũng là kiên cố nhất, biến Everest trở thành một vùng cấm bay tự nhiên đối với hầu hết các dòng trực thăng dân dụng lẫn quân sự hiện nay. Nhưng chưa dừng lại ở đó. Giả sử chúng ta chế tạo được một bộ cánh quạt siêu cấp thì vấn đề tiếp theo lại nằm ở trái tim của máy bay. Đó chính là động cơ. Bạn biết đấy, động cơ trực thăng hoạt động dựa trên nguyên lý đốt cháy nhiên liệu, mà muốn cháy thì phải có oxy. Ở cái nơi mà con người phải đeo bình oxy to đùng mới thở được thì động cơ máy bay cũng ngạt thở tương tự. Khi oxy không đủ, quá trình đốt cháy diễn ra phập phù, công suất động cơ tụt dốc không phanh. Một chiếc trực thăng cực mạnh ở mặt đất có thể chở được cả chục người, nhưng khi lết lên được gần đỉnh Everest, nó chỉ còn đủ sức để mang chính cái xác của nó và một phi công gầy gò mà thôi. Để đối phó với tình trạng này, các phi công cứu hộ thường phải thực hiện những biện pháp cực đoan, nghe thôi đã thấy sợ hãi. Họ phải rút bớt nhiên liệu đến mức tối thiểu, chỉ vừa đủ để bay lên và bay về, vì mỗi lít xăng lúc này là một gánh nặng ngàn cân. Họ tháo bỏ ghế ngồi, tháo thiết bị giải trí, thậm chí tháo cả cửa máy bay để giảm trọng lượng. Bạn hình dung mình ngồi trên một chiếc trực thăng cởi chuồng, không cửa, gió rít lồng lộng, oxy thiếu hụt và động cơ thì gào thét một cách tuyệt vọng trong không trung. Chỉ cần một tính toán sai lầm về trọng lượng, dù chỉ là vài cân dư thừa từ một bộ đồ bảo hộ, cũng đủ để khiến chiếc trực thăng không thể cất cánh nổi, hoặc tệ hơn là rơi tự do xuống vực sâu. Sự thiếu hụt oxy này tạo ra một cái vòng luẩn quẩn kinh hoàng. Để có đủ lực nâng thì cần động cơ mạnh, mà động cơ muốn mạnh thì cần nhiều oxy và nhiên liệu. Nhưng mang nhiều nhiên liệu thì máy bay lại quá nặng để bay trong không khí loãng. Chính vì thế, việc dùng trực thăng cứu hộ trên đỉnh Everest không chỉ là vấn đề của lòng dũng cảm, mà là một bài toán đánh đổi giữa sự sống và cái chết của cả đội cứu hộ. Khi động cơ đã không thở nổi, hy vọng cứu người cũng trở nên mỏng manh như làn khói giữa cơn bão tuyết. Bây giờ, nếu bạn nghĩ rằng chỉ cần động cơ khỏe là xong thì bạn đã lầm to, bởi vì Everest còn có những cơn thịnh nộ không ai lường trước được. Thời tiết ở đây không phải tính theo ngày hay theo giờ, mà nó thay đổi theo từng phút. Giả sử bạn làm một cái máy bay giải quyết được tất cả các bài toán kỹ thuật rồi thì vẫn đương đầu với thời tiết. Có lúc đang nắng đấy nhưng chỉ cần chớp mắt một cái, mây mù trắng xóa có thể ập đến, biến mọi thứ xung quanh trở thành một bức tường trắng. Lúc này phi công hoàn toàn mất phương hướng, không biết đâu là đỉnh núi, đâu là vực thẳm, và việc đâm thẳng vào vách đá chỉ là chuyện sớm muộn. Thêm vào đó là những luồng gió giật kinh hoàng được gọi là gióng xiết. Những cơn gió này có thể thổi với tốc độ của một cơn bão cấp cuồng phong, sẵn sàng bốc một chiếc trực thăng lên cao rồi quăng xuống vực như một quân bài. Đáng sợ nhất là những luồng khí giáng thẳng xuống. Chúng giống như những bàn tay khổng lồ từ trên trời cao nhấn thẳng máy bay xuống đất. Trong điều kiện không khí loãng, trực thăng không có đủ lực dự phòng để chống lại sức ép này. Nó cứ thế rơi và phi công dù có kéo cần lái đến gãy tay cũng không thể làm gì được.
Chưa hết, địa hình của đỉnh Everest cũng là tập hợp của những vách đá dựng đứng và những mỏm băng nhọn hoắt. Tìm một chỗ bằng phẳng để đặt cái càng trực thăng xuống khó như mò kim đáy bể. Đa số các cuộc cứu hộ nếu có thể thực hiện ở độ cao, thường là thấp hơn một chút, đều phải dùng một kỹ thuật, đó là phi công giữ máy bay lơ lửng sát mặt băng, chỉ để một phần chạm nhẹ giữ thăng bằng, trong khi người dưới đất thì cuống cuồng đưa nạn nhân lên. Hãy tưởng tượng việc bạn phải giữ một chiếc xe đạp đứng yên trên một sợi dây thừng giữa báo tố. Đó chính là cảm giác của phi công trực thăng trên đỉnh Everest. Một chút sơ sẩy, một cơn gió nhẹ hay một giây mất tập trung là cả máy bay sẽ tan tành dưới khe nứt sâu thẳm. Dù khó khăn là vậy nhưng con người không phải là chưa bao giờ ngừng thử thách giới hạn. Lịch sử đã ghi lại một sự kiện chấn động vào năm 2005 khi một phi công có tên là Didier Deschamps đã lập kỷ lục không tưởng, hạ cánh chiếc trực thăng Eurocopter AS350B3 ngay trên đỉnh Everest. Để làm được điều này, người ta đã phải tinh chỉnh chiếc máy bay đến mức nó không còn giống một chiếc trực thăng bình thường. Máy bay này đã đậu trên đỉnh núi trong sự nín thở của thế giới suốt 2 phút. Nhưng bạn có biết được không, đó là một chuyến bay thử nghiệm trong điều kiện lý tưởng nhất, không có nạn nhân, không có hành lý và phi công cũng phải đánh cược mạng sống của mình cho một kỷ lục. Thực tế cứu hộ lại là một câu chuyện buồn hơn nhiều. Các đội cứu hộ chuyên nghiệp nhất hiện nay thường chỉ hoạt động đến trạm Cam 2 ở độ cao khoảng 6.400m. Ở đó không khí vẫn đủ để họ xoay sở, nhưng từ 8.000m trở lên, nơi được mệnh danh là vùng chết, trực thăng gần như hoàn toàn vắng bóng. Khi một người leo núi gục ở độ cao này, họ biết rằng cơ hội được trực thăng bốc đi gần như là bằng không. Những người dũng cảm có thể cố gắng dìu họ xuống, nhưng thường người ta phải đưa ra những quyết định đau lòng, bỏ lại người bạn đồng hành để đảm bảo mạng sống của những người còn lại. Kết thúc câu chuyện này, chúng ta thấy rằng không phải vì con người nhát gan hay công nghệ kém cỏi mà người ta không dùng trực thăng trên đỉnh Everest, mà đó là sự tôn nghiêm cuối cùng của thiên nhiên. Đỉnh Everest muốn nhắc nhở chúng ta rằng có những nơi trên trái đất này máy móc phải lùi bước, có những ý chí sắt đá cùng sức mạnh thuần túy của con người mới có thể chạm tới. Trực thăng cứu hộ trên đỉnh Everest vẫn sẽ mãi là một giấc mơ xa xỉ cho đến khi chúng ta tìm ra một cách nào đó để chiến thắng được quy luật khắc nghiệt của vật lý và của bầu khí quyển loãng như hư không. Cho nên, nếu ai đó hỏi bạn tại sao, hãy cứ bảo rằng bởi vì trên đó, ngay cả không khí cũng từ chối nâng đỡ những cái chìm sắt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.